Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của thế giới hoàn mỹ, sau khi thành công lấy mạng 3 vị thần đầu tiên, Thạch Hạo trở về Thạch Thôn, cứ ngỡ Tiểu Hồng đã ra đi thì không, anh ấy đã nhầm, hai người chúng nó chỉ bị thương nặng mà thôi. Sau khi tỉnh lại, hai người nó cũng nói cho Thạch Hạo biết, dưới sự liên thủ tới từ hai người bọn nó, tên thần tới từ Ngưng Kim Môn đã bị nó lấy mạng. Lúc này đã tiêu diệt được 4 thần, Thạch Hạo rất vui mừng. Tiếp theo, anh ấy lại tiếp tục đến Bổ Thiên Các để tìm tên thần thứ 5 và tiêu diệt hắn. Tuy vậy, ngay khi đối đầu, sức mạnh của Thạch Hạo là không đủ để đánh bại tên kia và bị hắn trói lại. Rất may, trong khoảnh khắc đó, quỷ gia đã xuất hiện. Chẳng những phá vỡ đi trói buộc, ông còn ra tay trợ giúp Thạch Hạo chiến với tên kia một trận. Có thể nói, cuộc chiến là vô cùng kinh điển. Mặc dù vậy, dưới sự hợp lực của hai người, cho dù tên kia sử dụng ra huyết tế triệu hồi ma thần, hắn ta vẫn không thắng nổi. Tới cuối cùng, phá tan ma thần, quỷ gia và Thạch Hạo cũng thành công lấy mạng ngân dực, người của Thiên Quốc. Thế nhưng, ngay khi quỷ gia biến mất thì ở phía xa, tên thần thứ 6 đã tới. Bởi vậy, để chiến với hắn ta, Thạch Hạo đã phải dùng ra toàn lực của mình. Trong không trung, những loại bảo thuật mạnh mẽ nhất cũng được anh ấy thi triển và đánh về phía Dương Quỷ. Và đỡ lại công kích của Thạch Hạo, Dương Quỷ rất nhanh đã bị đánh cho tê tua. Thế nhưng bị dồn đến mức đường cùng, hắn ta cũng phản kháng rất ác liệt. Mặc dù vậy, đó vẫn là chưa đủ để lấy mạng Thạch Hạo. Tới cuối cùng, sau khi bị luân hồi bảo thuật của Thạch Hạo đánh trúng, thần lực của Dương Quỷ cũng liền suy yếu. Nhân cơ hội đó, cầm chiến kích, Thạch Hạo đã liềm phóng xuyên qua cơ thể hắn. Thế nhưng đến mức này, Dương Quỷ không muốn bỏ mạng vô nghĩa, bởi vậy hắn ta đã tự bạo nhằm đồng quy vu tận với Thạch Hạo. Đáng tiếc, Thạch Hạo đã đoán được ý đồ của hắn ta và nhanh chân chạy thoát khỏi luồng năng lượng do tên kia tự bạo. Cuối cùng, thành công lấy mạng tên thứ 6, Thạch Hạo liền tiến hành trị thương, sau đó mới trở về Thạch Thôn một lần nữa. Có thể nói, trước trận chiến cuối cùng với tên thần mạnh nhất, Thạch Hạo đã làm tất cả những gì cần làm, thậm chí là thả cả Nguyệt Thiền Tiên Tử. Sau đó, khi đã chuẩn bị hết mọi thứ, Thạch Hạo cũng liền trở về Thạch Quốc chiến một trận sinh tử với Hoàng Vũ, tên thần mạnh nhất tới từ Tiên Điện. Mặc dù vậy, sau khi tới nơi, tên kia lại muốn thương nghị với Thạch Hạo, bởi vậy hắn đã liền đưa ra 3 điều kiện. Thế nhưng, 3 điều kiện này lại chẳng khác nào ép Thạch Hạo sống lay lắt cho qua ngày, cũng bởi vậy Thạch Hạo đã không đồng ý. Cũng vì vậy, tên kia đã liền ra tay sát hại người dân Thạch Quốc, khiến nơi đây chìm trong khói lửa mịt mù. Trên cái chuyện này, Thạch Hạo phẫn nộ đến cùng cực, cầm chiến kích trong tay, anh ấy đã liền lao về phía tên kia và công kích hắn. Lúc này đây, chiến kích như sống lại tràn ngập ánh vàng đánh về phía Hoàng Vũ. Và sau một hồi thăm dò, bản thể của Hoàng Vũ là một con hung cầm cũng liền hiện ra. Sau đó trên tay, một thanh đao nhỏ xuất hiện đang ngay lập tức lao về phía Thạch Hạo đối chiến. Có thể nói lúc này, Thạch Hạo đã vận dụng ra toàn bộ những bảo thuật mạnh mẽ nhất của mình. Thế nhưng, tên kia lại quá mạnh, mỗi lần va chạm, anh ấy cũng bị thương không hề nhẹ. Và sau một hồi vận dụng rất nhiều bảo thuật cùng pháp khí để chiến đấu, Thạch Hạo vẫn là người chịu thua thiệt. Bởi vậy, thân thể anh ấy lúc này đã tràn đầy thương thế, trên khuôn mặt cũng xuất hiện những vết rách. Lúc này, Thạch Hạo đã không thể chống đỡ nổi nữa rồi, phải liền tiến hành chạy trốn. Còn tên kia, hắn ta truy đuổi vô cùng ráo riết. Và sau một hồi truy đuổi, Thạch Hạo đã vô tình được truyền tống tới tổ địa của Hỏa Quốc. Bởi vậy rất nhanh, Thạch Hạo đã liền đi tới tòa cung điện khi xưa. Sau đó, anh ấy liền đi tới bức tường thần ma, ở bên trong đó tất cả đều bị áp chế tu vi. Bởi vậy, vừa vào bên trong, ở cảnh giới cùng tu vi với nhau, Thạch Hạo đã liền một kích đánh nát thân thể Hoàng Vũ. Tuy nhiên, lại một lần nữa, Thạch Hạo đã bị lừa, kia cũng chỉ là linh thân của hắn ta mà thôi. Lúc này, Thạch Hạo đã sức cùng lực kiệt. Cuối cùng, sau một đòn tuyệt sát của Hoàng Vũ, Thạch Hạo thoi thóp lại tiếp tục chạy về Thạch Quốc. Cuối cùng, mở ra 10 tòa động thiên, anh ấy cũng bắt đầu thiêu đốt nó cùng sinh mệnh ép vào trong trí tôn cốt và tung ra một đòn mạnh nhất. Và ở phía bên kia, trước một đòn này, Hoàng Vũ hắn ta cũng thiêu đốt sinh mệnh, sau đó dồn toàn bộ vào một tòa tiên điện bằng đồng một chớp mắt. Trong khoảnh khắc va chạm, tất cả mọi thứ đều nổ tung, ngay cả trí tôn cốt của Thạch Hạo cùng tòa tiên điện bằng đồng cũng vậy. Khi mọi thứ qua đi, Hoàng Vũ bị mảnh vỡ trí tôn xuyên qua cơ thể và biến mất. Cứ như thế, 7 thần hạ giới bỏ mạng hết, không còn ai. Còn Thạch Hạo, anh ấy cũng bị nguyên thần của tên kia nguyền rủa. Mặc dù còn sống, thế nhưng cũng bị tổn hại rất lớn, không sống được thêm bao lâu nữa. Và liệu rằng kết cục của Thạch Hạo sau đó sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Xin chào và hẹn gặp lại!